nhiễm sán lợn có thể chữa khỏi, phụ huynh không nên hoang mang. Việc điều trị cho người nhiễm sán trưởng thành rất đơn giản, bệnh nhân sẽ được bác sĩ kê thuốc uống một lần. Việc điều trị cho người nhiễm sán trưởng thành rất đơn giản, bệnh nhân sẽ được bác sĩ kê thuốc uống một lần. Bốn giờ sáng phòng khám đã chật kín người cho xét nghiệm sán lợn. Một phụ huynh ở Bắc Ninh chia sẻ đưa con đi từ 4 giờ sáng để cho xét nghiệm sán lợn. Khi đến, phòng khám tại Viện Sốt rét ký sinh trùng côn trùng Trung ương đã chật kín người. Hơn nữa, hôm nay là ngày thứ Bảy. Phía bên ngoài cánh cửa là cảnh đông chưa từng thấy ở một bệnh viện chuyên khoa. Nhiễm sán lợn có thể chữa khỏi chỉ với một lần uống thuốc. Tuy nhiên, không phải tự nhiên phụ huynh ở Thuận Thành Bắc Ninh đồng loạt đưa con đi xét nghiệm sán lợn. Họ buộc phải làm như vậy sau khi những hình ảnh thịt bẩn, gà thối trong bữa cơm của con được phanh phui. Vì vậy, vừa thăm khám, các bác sĩ vừa giải thích về căn bệnh này cho người nhà hiểu để yên tâm điều trị nếu nhận kết quả dương tính. Các cháu có thể điều trị trong khoảng 15 ngày là dứt điểm. Đây cũng không phải là bệnh nguy hiểm và hoàn toàn chữa được nên người dân không nên quá hoang mang. Trường hợp dương tính sẽ được làm thêm xét nghiệm để xác định nhiễm sán trưởng thành hay ấu trùng sán. Đối với người nhiễm sán trưởng, việc điều trị rất đơn giản, bệnh nhân sẽ được bác sĩ kê thuốc uống một lần để tiêu diệt sán. Tuy nhiên, nếu nhiễm ấu trùng sán, việc điều trị sẽ khó khăn hơn, đặc biệt là sán ký sinh ở não, cơ. Khi đó, người bệnh sẽ phải điều trị làm nhiều đợt, mỗi đợt thường kéo dài 21 ngày. Muốn biết ấu trùng sán có ký sinh ở não hay không, người bệnh sẽ được chỉ định chụp CT hoặc cộng hưởng từ. Bác sĩ Thiều cho biết. Vì sao bệnh viện vỡ trận với hàng nghìn người đến xét nghiệm sán? Bác sĩ phải hết sức động viên, trấn an người mẹ trẻ. Anh đưa lời khuyên kèm số điện thoại của mình để người nhà yên tâm nếu cần tư vấn thêm.
Thế nhưng, chị cũng khóc. Cầm kết quả mà tôi không ngăn được nước mắt. Mừng lắm. Cả sáng tôi cũng khóc vì lo lắng, bây giờ lại khóc vì quá mừng, chị Nhung nói với đôi mắt đỏ. Nhưng sau khi xảy ra sự việc, chị không thể ngủ vì lo lắng cho con mình. Chiếc xe của họ xuất phát lúc 3 giờ sáng. Khi đến nơi, bệnh viện đã chật kín chỗ. Cũng như nhiều người khác, hơn 12 giờ, con họ mới đến lượt được lấy máu xét nghiệm. Ngoài trời mưa nặng hạt, giá lạnh. Hàng trăm con người từ người lớn lẫn trẻ nhỏ vạ vợt ở hàng ghế cho của bệnh viện, cầu thang, nhà xe, thậm chí ngồi bệt dưới đất. Trẻ mệt mỏi ngủ trên đôi tay của bố mẹ chúng. Không ai dám rời khỏi bởi không biết lúc nào mới có kết quả. Là một trong những người nhận được kết quả sớm, anh Nguyễn Khắc Thành khó giữ bình tĩnh khi biết con mình dương tính với sán lợn. Trước khi đến xét nghiệm, con anh đã phải nhập viện điều trị vì sốt, đau bụng và đi ngoài. Tôi vô cùng bức xúc, giờ con tôi bị bệnh, trong khi đó chưa một ai đứng ra chịu trách nhiệm. Tôi sẽ theo đuổi tới cùng sự việc này, anh Thành nói. Nhiều năm làm việc, bác sĩ Trần Huy Thọ cho hay bệnh ký sinh trùng dường như đã bị lãng quên nhưng gần đây tăng trở lại. Nhiều bệnh nhân nhiễm ký sinh trùng đến khám trong tình trạng bị nhầm tưởng ung thư, khối u trên não. Trong đó, sán lợn là bệnh rất phổ biến, có thể xảy ra với bất cứ ai.